Để bắt đầu cả hai thôi. Trước mọi người là con Assassin's Creed và Hala. Chạy đến lại con này. Đang load game đợi đây. Con này tôi đang cố gắng chạy cho trước Tết đó. 2 tháng nữa là Tết. Chạy cho xong Tết. Tết mình chơi game mới. Tục thôi. Con này bắt đầu 2 hào. Con này bắt đầu nó có biệt hóa với cái đoạn về sau này bắt đầu nó hay nè anh em. Bị quýnh với thằng Ivan không xương nè. GTA đâu rồi kìa. GTA mai làm. Tại giờ nhiều con quá. Còn con Salop hôm nữa kìa. Giờ hơi tham á. Khui game mới nhanh quá. Anh em ai đang xem live video tôi nha. Liên minh mới, một mới sẵn sàng được kết liên minh. Đang ở đâu đây? Ta san nè. Chờ mình quay về chạy thôi. Từ từ. GTA nó làm nhanh mà. GTA đó là 7 tập là xong. GTA Vice City 7 tập là xong. Ấy tôi game chơi không kịp luôn, đâu có thời gian đâu làm. Livestream xong tới 11 giờ tôi còn phải lên giáo án rồi. Giờ chạy giờ từ giờ tới Tết kiếm tiền Tết đây mà. Đi nói chuyện với Azad ta. À không, nhiệm vụ tào lao mà. Nó bắt mình đi ra tới Na Uy luôn á. Ireland chứ lộn. Ở Na Uy. Cái này là cái gì đây? Đây. Tập trung vô làm nhiệm vụ. Mang mè đai về hội cho hay thầm. Hồi như tôi mới giết thằng kia xong để tôi đai cho thằng hay thầm nha. Tập trước là tôi đã giết thằng trong hội trật tự rồi đó. Order. Hai nam. Em giúp tôi một tay nha. Cần tăng tương tác. Chào mày đây. This marks fewer members of the order. It gives me joy to take these from you as a token of my deep gratitude. I want you mỗi to lần mình đi have giết this. There are... Mỗi lần mình đi giết một thằng trong hội là mình sẽ được một chiêu mới anh em. Tăng độc. Còn thường hồi trước á, số độc là tôi đặt số 3. Rồi quen tay. Hai là bay lại đấm đi. Tao mù quáng nè. Ba là cái gì đây? Ba lên chặt. Ba lên chặt. Số 4.
tăng độc cho tầm xa. I have to go. Then go in peace. Có đầu mạnh rồi đấy. Xong mà đã trả cái mề đai cho hay thầm. Cứ trả mề đai cho nó là mình sẽ dưỡng tán cây, không nghĩ về viễn tưởng. Bây giờ đi qua chỗ của con Ranvi. Đúng là nhỏ bà đó là chị vợ là chị dâu của Ivo. Hình như đợt này về quýnh được chết Đát nè. Đát nó lì quá. Nó đi thuyền của tôi, đi kẻ thuyền của tôi mà nó cứ gọi là nói là xích gạch là vua ở đây rồi, là gọi là tôi phải tuân theo xích gạch rồi. Nó không nghe lời tôi, nó chỉ nghe theo thằng gạch thôi, chứ nó không nghe theo Ivo. Chống lệnh giết luôn. Giết vậy đó. Randvi, are you well? Chứ của có vẻ Distant. hững, ổn, còn mỏi chút thôi, nhưng sợ khỏe. Ta xem bản đồ chứ. Tell me what is wrong. Oh, I think I have. I feel somewhat trapped in this room, in this settlement, in this life. I cannot help you with your life just now, but Anh này nói là cảm giác khó chịu ở trong cái phòng này I hoài. don't know. There is much work to be done. stop. Forget about alliances and responsibilities. Kiểu mà nó for mệt just a mỏi few trong phòng này lúc nào hours. cũng ngồi We làm could việc take á. a ride to Grand Ra đây Bridge or chơi một somewhere chuyến. nearby for a change of pace. Vẫn đi chơi. That sounds lovely, and too far to consider just now. But thank you, À mà Ava. Ivo cua. Maybe another time. Cua luôn nhỏ Ranvi Now, này nè. what was Chị it you dâu nè. needed? Randvi, take a break. Let us make for Grandbridgeshire and get you out of this musty room. Do you mean now? Right now? Of course. You said you were tired of all this, so why not stretch your legs and fill your lungs? I did ask, didn't I? You're right. Lead the way, Eivor. Đi. Follow me. Em này đi chơi thằng cua luôn. Cắm sừng cua. Anh luôn. Đi. Bây giờ nó để ghé qua cái phòng mình coi thư cái. Looks like I have a new letter. Lần mà mình có liên minh gì đó là mình sẽ có thư. Thư của Soma nè. NT R là cái gì? NT R là cái gì? Won't take the long ship today. This trip is for us. Đi. Just you and me. Is that a problem? Có điều á. Not at all. So long as I get some air and sun, Cái I will sói. be fine. I spend too much of my day in the longhouse. We will need to cross the river at some point if we want to enter Grandbridgeshire. If you know a À better xa way, đó, I'd love kệ to mấy hear. lần đó. Is swimming not an option? Swimming? I don't know. Are you joking? A boat or a horse would always do, but I'm not opposed to the more traditional methods. Hình như tôi vẫn chưa nâng cấp con ngựa tôi lên. Chậm quá ta. Tăng tốc rồi. Cả nhà đi chơi không? It really is lovely here. I have not been this far east of the settlement. Isn't that awful? Bơi qua sông You luôn. think safety awful? To live one's Em thấy life con in ngựa so tiện không? small a pen. Hear Anh nói stories con from ngựa đó Leyland con scouts without ever venturing sói further. gì? Gods, do you Chừng nào smell mình đuổi that? con sói màu khác The rồi. earth and the air. It is good to be out here. $800 nữa.
Eivor, there. What is that? This is where the Summer Army retreated when Grantebridge was lost. Này ở đâu đây? Khu này tôi mở map rồi. Có tới đây khu này đi qua rồi. City in full now. Right, Khu này right. tụi mình chiếm rồi. I know this land so well by its map, but to see it in person brings it to stunning life. A Roman marvel. I will not soon forget this sight. Đúng là mình có thể dịch chuyển qua được, nhưng mà nhiệm vụ bắt mình đó là phải chở nhau này đi. Đi không mát. And here we are. Welcome to Grantebridge. We should make our way to the Longhouse. Oh, it's Chiếm rồi. bigger than I imagined. Chỗ này là của con Soma đó. Rustic, woody, beautiful, and everything seems quite new. Under Soma's guidance, the Summer Army built this town up from a small village. They wanted a hub for trade near London, and a launching point for Tôi gặp incursions rồi, into qua gặp Wessex. Soma. Well, it is impressive. Some interesting architectural ideas here too. Đi xuống rồi em. Well, it's that Eivor I see. It's been quite a while since I've seen your face ông này. around here. I know you, I think. One of Soma's loyal men. Magni. Trung thành của Soma. Yeah, good memory. Good to see you again. This is Randvi, a dear friend and a sturdy fighter. Well met, Randy. Eivor seems to have a preference for befriending lovely women. You know, I noticed the same thing. I expected more people about Magni. Eivor thích kết bạn với người phụ nữ đẹp. Soma Nói rounded Soma up cũng some đẹp đó. warriors and took them west. She's hoping to open a new trade route with Ox and the Wood there. Only now in time. Nói Soma đang dẫn lính lên phía Tây để mở rộng bờ cõi. What sort of trouble? Soma nói còn đợt trước tôi giúp nó giành lại cái thành này nè. Có 3 đứa thuộc hạ đó, nhưng mà có một đứa phản. Tôi tìm ra tôi giết rồi. That could cripple your town if it carries on too long. It's crippled me already. The bastard stole my horse yesterday morning. So what will We you... can take care of them, Magni. And if we don't find your horse, we will steal you a new one. Well, that would ease my mind. I have nothing to offer you for this deed, but the bandits surely would. Take from them what you like. Good. Consider the matter handled. Eivor, come. We have a camp to raid. Như này đi càn quét tranh chạy đi chứ. Tiêu diệt bọn cướp. Hoặc là con Soma nó bị cái toán cướp You volunteered us for a fight. cướp ngựa. Is that your idea of a pleasant ride through the country? It must Nhiệm be. vụ làm luôn I đi cướp. surprised even myself. Bây giờ giết bọn Away cướp, from giờ the giúp con table Soma for a luôn. day and already you are lusting for blood. Lúc đầu thằng Eivor tính từ chối rồi, nhưng mà I have con always anh viên này nó wanted to nhận luôn. experience the world as you do, and now I will. Unless you have a more interesting day planned for us. We will help Magni and clear these bandits. But do not be rash when we find them. The Raven bye. clan needs your steady hand. Yes, indeed, my lord. I shall follow your order to the letter. Nói là từ từ để mình coi xem xét rồi mình hãy tấn công. Chứ đừng có kiểu mà hộp giật quá. Eivor này sợ là thằng con nhỏ anh Vi này nó có bị thương, mà sẽ không có ai là quân sư cho làng nữa. There, the bandit camp. All right, stay close and do as I do. Brood and look sternly at the horizon. By all means. Đây. Có tên nè. Áp sát thôi. Cao quá vậy. Không nha. Con này ra trước. Nicely done.
Con bị chạy vô võng luôn rồi, từ từ. Rồi nó quýnh luôn rồi. Từ chứ. I thought you wanted to do this in secret. You seemed Vừa quýnh luôn rồi. Dạ. Bật độc lên. Ống vào. Rồi bị nó chọi rìu kinh quá. feel stronger already. Không. Now to deliver Magni. Nó lẹ quá, từ từ. Có đồ đây nè. Cấp vũ khí chứ. Đi. Chơi việc hóa cái mình mới hiểu được cốt truyện. Rồi trước tôi chơi tới đoạn này tôi đâu biết là phải That was a thrill, đi Eivor. đi We lấy are ngựa về champions đâu. of Grandbridge. Do you know of any other Chưa towns biết, that tưởng we là could đem raid? dẫn nhỏ này đi tiêu You khiển don't đi think đi. we've had enough drama Chặt for thôi. one day? Đâu biết là We should phải return to the settlement. Or we could have a drink to celebrate our cái victory. dắt ngựa về đâu. Tekla has all the mead and ale we could want. Eivor, our outing has hardly begun. Find us an alehouse and let us make ourselves at home. Let's return the horse. And if your thirst remains, we'll look around. Đi nhậu nên kiếm một quán rượu nào đó la cà. Thấy chưa? Chiến binh một lấy chưa? Magni, we solved your bandit problem. Did you? Well done. Tên là Magni. And did you find my sweet mare? Đi. Your horse is outside, waiting for Tên you. giống tên con Why, của for God's Thor sake, ha. save. And thank you, Eivor. And your friend Randvi, wherever she is. She is here somewhere. Eivor, over here. Look at this. Rồi rủ nhậu rồi. Someone is Đi nhậu với em này rồi. What are you playing at? A drinking contest. You versus me. Wolf-kissed versus Table Maiden. Ranvi, we can do better than Table Maiden. Mead Queen, then. All right, let us drink. Beautiful. Đấu lại. Đấu quá. Randvi! Don't let him win! Một nữa cha. Cô nó luôn rồi. A good shot, Eivor, but Randvi's done you better. Tặc đúng không? Eivor is a beast, but you have my fealty, Randvi.
Kinh quá. Any more and I'll drown. Ha! I am the mead queen, slayer of wolves and barrels. I told you I would drink you under the table. So, are you satisfied? My head is ringing. Phải luyện cái này mới được để trả thù. More than satisfied. Now come, we'll ride this off and take in the air as we head home. After just one more stop. Randvi. It's a sunken tower near a waterfall, close to home. We can stop for a look, and then you are free of me. It's near the highest point of a hill, just south of the settlement. Easy to spot, I'm sure. All right, one last stop then. I know it might not show, Eivor, but I am terribly excited. Oh, it shows. Leaving already? Well, I do hope to see you again. Đúng rồi. Randy, return any time. I might have to, Magni. Thank you for everything. No, thank you. Safe travels. Chưa tỉnh nè. Cái choáng. I think you may have punctured poor Magni's heart back there. What can I say? Not the first, and it will not be the last. I name you Randvi, slayer of bandits and breaker of hearts. I will sound it with pride. Sunniva described this tower for me. A desolate yet peaceful place. I am eager to see it. After a full day of action, finally you wish to calm down. I've had my fill of adventure. Time for a little rest. Tháp ngập. I was wondering something. You and Soma. Was there something more to your bond? You spoke of her with a particular shine in your eyes. We grew very close, very quickly. Is that what you mean? No, I mean... Did something happen between you two? What sort of question is that? An innocent one. Innocent as a newborn babe. Nothing happened between us. That is my answer. I find that disappointing. If I were you, I might have tested the waters. Eivor, entangled by a hardy Jarlskona as she leads her army to victory and prosperity. A rather appealing match. Ranvi này hỏi với Soma có tình cảm gì không? Sao Soma nó cũng đâu có tốt lành vậy mình. I'm going to pretend your last words were taken by the wind, Randvi. If you must. Tới mà. Look there. That must be the tower. Take the bridge. Just as beautiful as Sunniva's stories tell. Can you imagine how it looked when it was first built, hundreds of winters ago? Sometimes we... Show me. armies traversing the land, and now staring at these Để có đồ. of old, how they lived, never knowing what would become of their monuments. You have a fertile imagination. I want a view from the top. Shall we? Lead on. Đồ dưới này nè. Keep up! Mind where you put your fingers. These stones are old and weathered. Đeo đâu rồi ta? Đeo nóc đúng không? You climb well for one who folds maps. You jest, but I have raised the frames of longhouses and hammered the ribs of longships. My hands are calloused from hard work. Well, well.
Look at this. A stunning view. It reminds me of my early years in Norway. How I used to climb the hills beyond the wood. You have an adventurous heart. I hardly see it behind the table, but now I've watched you scale a tower in furs, soaking wet. I was rowdy in my youth. Hunting, sailing. I was a wildling of the open air before I became this staunch and stoic woman. Married off in service of peace between two clans. A noble and worthy role, but not one I had ever imagined for myself. You would have made a fine wandering warrior. A Jomsvikinger, free to come and go as she pleased. I think so too. It may be we would have sailed together over the open seas, raiding or traveling. Or faced each other on the field of battle. Without your marriage to Sigurd to secure peace, our clans might still be at war. True. Very true. Thank you for today. Every bit of it has been a dream, and I'm not keen to wait. We can stay here as long as you like. Yes. What was that? Oh no, I'm sorry. I shouldn't have. I got away from myself. No need to apologize. Sigurd is your brother, and I have put you in a very difficult position. The heart does not do politics like the head. It may be the meat, it may be the air, but there's no need to apologize. I am sober enough. But the truth of it is, I have felt this way for some time now. I care for you, Eivor. That is comforting to hear. I have long felt the same way, but I banished the thought that this would ever happen. Many times I wished to tell you. Wished to say what was in my heart and what I desired, but duty kept me from it. Say all you like. Today has meant so much. We rode, we fought, we drank, we laughed. You showed me your world. Not in words, but deeds. Deeds are more direct than words. Andri? Must have returned to the settlement. Lên cấp. Chứ đâu có độ. À. Tôi thấy có đồ mà ta. Thì đồ quả này còng lưng bót luôn là sao? Không hiểu. Đồ hồi nãy thấy có món đồ mà ta. Đây nè. Nó dưới sâu dưới. Nó có tầng hầm rồi. Cái này nó có tầng hầm nè. Có đâu có đường đâu xuống. Chắc luôn.
kiếm được cái tầng hầm để đi xuống dưới đó. Đó mà mấy mét. Mấy mét. Ở đây có đồ, nó lặn xuống. Đâu vậy? Hay là nó sẽ có cái đường khác để đi mà. Còn đồ nữa đó. Cứ lượm hết đi rồi chút xíu mình chuyển về thôi. Bao tay thợ săn. Hết chưa? Thôi dịch chuyển về nha. Ta lắm cái này thôi kệ đi khỏi. Tiếp theo là gì? Đổ anh Vi nha. Còn GTA 6 có cần phải nâng card đồ họa không đi nữa nè. Nó còn GTA 6 là phải 2060 gánh mới nổi đó anh em. Của tôi là 3060 luôn rồi. Nhưng mà chỉ sợ card chịu nổi mà chip với RAM nữa. Càng game càng đẹp nó càng xịn thì nó càng nút RAM, nút tài nguyên nhiều, tốn điện. Em biết không? Chạy mấy con này máy tính nó hỏi. Năm trước á, lúc mà tôi chưa đổi cái thùng máy ấy, tôi chơi với con game này đảo mà cái chân đụng trúng cái thùng máy một cái phỏng giò luôn á. Nó nóng á. Thật là tôi đổi qua cái thùng máy này dạng lưới thì nó đỡ hơn. Đỡ nóng hơn. Ranvi. Rồi Darling luôn. Em này em gọi Darling luôn. There always is. I see. But do not think for a moment that I have forgotten you and our wonderful day. Nor would I wish you to. Good. Then we see eye to eye. And heart to heart. Yes, indeed. Until our next moment alone, we should return to our great work. England will not pacify itself on our behalf. Nói đúng ra thì cưới xích gạch là do là liên bang thôi. Come to me. Không còn được ôm nữa. Xích gạch nó về tới là không có vụ này. Should we take this to your chamber? No need. Bàn giao giữa hai gia tộc thôi. Cứ nhau là do là phận. Chứ nó đâu có thích thằng xích gạch đâu. I want to see the Alliance map. Quen Evo hơn Evo. Con tướng ngon hơn. What of Oxenfordshire? Sigurd told me he had business there. Ah, yes. Sigurd is there now, in fact. He bids you go meet him as soon as you can. He has partnered with a rebellious thane called Giedrich and hopes to install Giedrich as elderman in exchange for an oath. Đặt xích There's gạch an á. alehouse at the center of Buckingham. Sigurd will meet you there.
join my brother then. Where is Buckingham? Along the great Ouse River that divides Oxenfordshire. Sigurd will be pleased to see you. Đi nâng cấp ngựa đã. Tăng tốc độ vô ngựa lên. Can we do a bit of training? Absolutely. Bơi tăng tốc khi bơi. Tăng thể lực. Nó cũng đâu có tăng tốc đâu. Thật là tối đa. You are an excellent rider, Eivor. Do you need anything else? May I see your stores? Đẹp vậy. Nothing more today. I will see you later, friend. Until next time. Tôi nâng cấp thêm một cái gì đó hay hay cho cái làng của mình. Go, my eyes. Bảo tàng. Cần lắm. Cái hàng hình xăm mình á. Đèn. Họa sĩ bản đồ. Ủ rượu. Chứ cái này tạo ra rượu nữa. Chắc phải nâng cái chỗ chiến thuyền lên á. Cái chỗ đóng thuyền lên anh em. Anh chạy. Chiêu mộ thêm người đây nè. Tiền mình nhiều. À, thả hộ. Cho một đống luôn. Mình chưa có nâng nhà nhiều á. Anh chạy. Cho mấy lính mình nó nghỉ ngơi ở đây với mình mua thêm lính. Ah, with this we can recruit more warriors. Now I can build the most vicious crew ever. Our warriors now have a place to rest and train. A fine shelter. Which reminds me. Mặc giáp vô. Wow. Gấu. Đồ của quả hết đi. Đánh cho nó chiến.
Tên chưa chịu ta. Đây chưa? Chiến binh mới. Chị của tôi đó. I would like to reorganize the crew. Pin nè. Có thằng những thằng mà đi chiến đấu với tôi đó. Done? I must take my leave. So long. Đi nâng cấp hết. Cái này là nâng cấp tính ha. Tôi đi nâng cấp tàu lên nè. Tàu ở đâu ta? Use your tongue or I will feed it to you! Eivor, you should hear this. This Backlot and his friends had the foolish balls to raid Ravensthorpe. Are the others dead? A few. Most of them escaped. They did not damage much, but made off with some of our gear. Should I get Randvi? Đẳng cấp. No. She has enough on her table. I will handle this. So, you thought you would play a Viking, little man? Các bài kinh. Are you prepared to go all the way? Tính là cấp của bài kinh là dễ. Danish scum. I'll never talk. Ai đâu? I'm Norse. Từ Bắc Âu. What makes you think I want to hear you talk? Maybe I will take my payment in flesh. Hăm dọ nữa. Chop off his leg. It does not have to be a clean cut. No need to sharpen your blade. No, please! Don't cut off my leg! It was Sir Edward who wanted your stuff. He paid us to do it! Sir Edward? Yes, the Earl of Westerna! Or that's what he calls himself. Said he hates Vikings, your lot especially. Where can I find this Sir Edward, Earl of Westerna? I don't know, I'm new! We were supposed to steal the gear, then meet at the longship west of Ravensburg. That's all Không I biết know. cái ông đó đâu. You can Chỉ take him to được Randvi now. nhận nhiệm vụ làm thôi. I am off to check out this longship. Nó là cấp rồi bên trên tàu phía tây. Eivor, what a pleasure to see you. Gặp bà này sau đi. Bà này để tôi làm. Thôi thì như tôi hết trơn rồi. Off we go. Chung đầy đủ rồi, mình có thêm 4 thằng chùm phụ trên tàu rồi. Thôi dịch chuyển ha. Chuyển chạy qua nó gần hơn. Như quỷ. Từ từ gặp xếp gạch sau đi để mình làm ổn thỏa hết cái công việc ở làng đó. Làng mình ở đây mình đi kiếm thành khác nó mới ngon. Cái đằng này là game nó hay rồi đó. Nhiều cái cho mình làm hơn, đỡ chán hơn. 603 mét. Tiêu ngựa. Con ngựa mình nhanh hơn là mình chỉ có mua xịn hơn thôi. Cấp.
Đại lực nó lâu tuột hơn rồi đó. Chuyển chậm thôi, tại vì con tối sao chạy nhanh được bằng. Đi cỡ phải rồi. What do you see? Thì kìa. Chết hết trơn rồi. Our prisoner did not lie about this location. Fear breeds truth. This outfit is still in good shape. I'll reclaim it for our clan. Hết mấy bộ giáp này đem về gia tộc. This was a slaughter, not a battle. Their wounds are very precise and familiar. The Saxons must have stolen this longship. They added our clan banner, but do not know how to mount shields. Nó tạo ăn cắp. Nó ăn cắp xong rồi tụi nó không biết cách treo khiên của mình theo cái kiểu của người Viking. À, mặc bộ đồ bắt chước người Viking. Giả mạo làm người của hội, người của làng mình. You there? What Kìa, happened here? Who thấy killed ra the vậy? sentries? Ai giết lính canh ở đây? À, Had a joke. You won't be vậy sao? laughing when I drag you before Earl Edward to answer for your incompetence. chả làm I would very Ông người much của like làng mình to á. meet your Earl Edward. Captain, I think that's a real Viking. Thằng này là phải kinh thiệt. Drop your weapons, Dane, and submit to me. I'm Norse, and you will die for soiling the honor of the Raven clan. Ơ? Ai dục đồ xuống vậy? Chết luôn rồi. Con sương mù luôn rồi. You are true Raven clan. My name is Roshan. Ai vậy? And we share a common Ta cùng chung một kẻ thù. Sir Edward. The Earl of Westerna is a puppet, manipulated by one called Alcila, a fitting Là title given her thế là thằng giật dây phía sau, sau thằng bá tước. to an order who employ disruption and strive Này cũng to xài find vũ khí Tassin. Your clan is a tool in her schemes. I've met such weavers of intrigue before. Hồi trước tôi chơi tôi không có chơi cái này nha. Bỏ qua cái nội dung này. I would consider the enemy of my enemy a friend. Thù của kẻ thù là Let bạn. me guide you to where you can take your revenge on the Earl. Lead the way. Giết thằng bá tước trước. Không có giết thằng If this Alcila seeks to Chơi wield phía my sau. clan's honor as a Alcila. weapon, she shall find it cuts Alcila. both ways. Satisfy Cái à? yourself with the Earl and leave Đi Alcila theo bà to Rohan. me. Chắc trong họ sát thủ Perhaps luôn. this task is best left to one Các thằng ta sát who's thủ kìa. to one more familiar with these lands. I was killing her kind before you were off your mother's teat. The Earl's death will draw her out. Leave the rest to me. That blade you wear upon your arm. Where did Đó, you get hỏi thanh kiếm bẩn trên tay là của ai? Đó là món quà. Truly, Còn một người anh em của tôi. is he A great warrior and traveler who discovered many things. And yours? Bà thì sao? reclaimed after a long absence? The years without it were the hardest I've known.
Your endurance is impressive for one of your years. And I meant no disrespect when I offered to kill the one you... Nói kỹ năng sát thủ của bà này thiệt là tức là ảo diệu á. Cho bà này già lớn tuổi nhưng mà vẫn còn khí chất của sát thủ. I too can be silent when I choose. Ha! You may be exceptional among your kind, child. But I am a lifetime ahead of you in that. What do you know of Earl Edward? Why does he hate the Raven clan so? He blames you for the loss of his title and property. The very land where Ravensthorpe now stands. It was there for the taking. Các bá tước các tụi His quarrel has làng quạ là do tụi làng quạ giống như mình mới tới định cư xong rồi mình chiếm đất của nó. He hates all Vikings and will work with whomever will help discredit you. Đất này đất của nó nhưng mình kiểu đóng quân mình mạnh quá nó không dám đánh mình. Cho nó kiếm chuyện nó cướp phí chiếm về cướp lương thực của mình. Chả làm người Viking để gây chiến những người khác. Để mình bị mang tiếng đây hả? Cái thành này chắc tôi quýnh thành này xong rồi tôi up luôn. We'll have a better view from atop this tower. Cao để có tầm nhìn bao quát hơn. Cung. That is where Alcila and the Earl make camp. At Ravensburg, no less. They will choke on their arrogance. Alcila's gold has built up the fort's defenses. It will be no easy thing to penetrate. A challenge for some, perhaps. Less so for me. Do you know what lies within its walls? If I describe what I've learned, could you picture it with your mind's eye? I can do better. Soon in! Bà để quét Listen carefully. để đi tới. The Saxons within the outer wall are less disciplined, relying on their Viking attire to deflect curiosity. They will not notice one more Viking among them. I could use the outfit I took off the dead Saxon at the longship. À mình giả làm Also, some Saxons mặc bộ đồ này vô là giả làm binh lính. which could help you blend in. What of the Earl? Where is he? Within the Bá heart tước of à? the encampment, he plays at holding court. But in truth, Alcila keeps him À đây là Alcila đây. very dark. The Chắc phải trong hội must be loud and cho unmistakable. dòng đền luôn nè. A clamor Alcila cannot ignore. So, a silent approach with a noisome finish. This is your counsel. Is your mind capable of balancing two conflicting ideas while orchestrating this necessary distraction? I could kill the Earl 100 different ways while composing a great song for the occasion. Do you have a preference? In the open, beneath that tree, approach silently, then kill him in full view of his men. That will draw the spider out. I will create a commotion the gods could not ignore. Phải ghen náo lại để cho con mụ kia bà chạy ra thì mình giết bà luôn. Saxon imposter, to better blend with the rest. Đã làm binh lính để xâm nhập vô. This disguise will help me play the imposter. Tác sẽ gây ảnh hưởng rất lớn. Hẳn vô luôn nó có nghi giùm ta. Won't be gentle if they spot me. I need to be patient or risk rousing suspicion. Nó nghi ngờ nha. Cái bộ ngồi ở đó cho nó không nghi ngờ.
Nó có đi không? Làm gỗ làm đồ. Ghét không? Đậu rồi. Trốn. Mày thấy tao nè, giết luôn. At least they got our colors right. Chung là phải giết thằng này. Giết nó là mình lộ à. Giết thôi. Ta để qua được hai thằng này ta. Now, about the moving right along. Chết mày.
Tao ra giết. Tao để né được thằng này ta. Nó nhìn tôi luôn rồi.ไปchỗ khác đi. Khác luôn. Kia đi. Did you hear the Earl? We're gonna be rich as kings. I'll buy that promise when there's coin in my hand. Why is the Earl so obsessed with the Raven clan? They took his land or something, I don't know. Who cares so long as we're paid? You yellow dog! Brush won't hide you. Let's stay away. Cái này lục rồi. Not a hair. Đang lên tới đây rồi. I can't see any trace. You don't say. Enough about that. Tao đã đi lên trên kia ta. Đông lính lắm. Chỉ từng thằng thôi. Have you seen that foreign bird, Alcila? Oh, I wouldn't mind a slice of that. Way I hear it, she'd cut you 10 ways to next week. Anyway, she rarely leaves that cabin of hers. Keeps it locked tight. This area is heavily guarded.
I need to take more care. Cho mẹ một dao. Xong rồi. Đi ra sau lưng để giết thằng đó. Đi dưới tường thằng hết trên này đi. Đi trên này nó vắng á, mình phải làm việc. I'll seal his cabin. I will leave her to Roshan. Viking raids, I will reclaim my land. There is the Earl. To meet Roshan's challenge, I should strike from behind. Until my plan reaches fruition, all gold and silver belong to us. Any writings you find are reserved for Alcila. Do we want the Danes taking our women and plowing our land? Yeah, we'll Tao đã giết mà không bị. fucking Danes. How many more boatloads of Danes must soil our shores? If this venture is to succeed, and it will succeed, Xong mày đây. people must truly believe we are Vikings. We must adopt the mindset of these murderous, thieving barbarians. We must raid them as they have raided our lands. It's not enough to simply look like Vikings. We must get inside their heads. Chết ngắt. You want to be Vikings? Are you ready to die like a Viking? I am. The Earl is dead! The Vikings are attacking! Đã dần. Alhamdulillah. I have been held hostage by that animal. Come closer, that I may look upon the face of my liberator. Xong. It is done. Freya's might, to be that deadly after so many winces. That was a glorious sight, Wise One. It was as though Hell, Queen of the Underworld, descended from that tree. I think I felt her in my bones, and not in any comforting way. Are you... I am fine, though I will pay for that glory later. So, now that your destiny is achieved, will you seek a more peaceful path? Alcila was merely an obstacle on a long road. This is the real prize of the day. I'd retrieved it after I put that witch to rest. What is it? The future. A seed to plant in Jerusalem. So the fates are not finished with you. Does it ever end? And you? Are you satisfied to have achieved your vengeance? My greatest satisfaction is knowing that the honor of the Raven clan is unblemished.
and that my people are safe. As it shall ever be, so long as you are the champion. Goodbye, Eivor Wolf-Kissed of the Raven Clan. I wonder if I shall ever learn more of her story. Rồi tôi ốp nha anh em. Đồ mới kìa. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Giờ tôi ốp đây, con này càng càng hay vậy đó. Lúc đầu con này khoảng cỡ 5 tập, có tập đầu dở. Sao là sao toán tính nó hay rồi đó. Tôi sẽ like Sole con này với con Lóc hôm Tết luôn. Top nha. Bye bye.